Quý vị và các bạn thân mến, Hòa thượng Thích Phước Tiến là một nhà tu hành vô cùng nổi tiếng bởi sự gần gũi, mộc mạc trong những bài giảng giải Phật Pháp, cũng như những đóng góp của Hòa thượng đối với cộng đồng. Với bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử bản thân, quá trình tu tập, quê thầy ở đâu, trụ trì chùa nào, cùng những bài giảng hay nhất của Hòa thượng Thích Phước Tiến thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử Hòa thượng Thích Phước Tiến. Hòa thượng Thích Phước Tiến có thế danh là Lê Thanh Tròn, thầy sinh vào năm 1974 tại xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Hiện chưa rõ thông tin ngày tháng sinh của thời cụ thể. Hòa thượng được sinh ra và lớn lên trong một gia đình trí thức bình thường ở Vĩnh Long. Cha mẹ của thầy Phước Tiến là những người vô cùng yêu thương con cái và luôn mong muốn tạo điều kiện ăn học tốt nhất dành cho các con của mình. Trong quá trình trưởng thành từ lúc nhỏ cho tới thiếu niên, Hòa thượng Thích Phước Tiến đã sớm bộc lộ căn cơ, bén duyên với Phật Pháp. Thầy trở nên yêu mến và muốn gắn bó với con đường tu tập, tu hành để có thể cứu khổ cứu nạn, giúp đỡ chúng sinh. Do đó mà Hòa thượng đã bắt đầu làm công quả tại chùa, ăn chay trường để sớm bước đến con đường xuất gia thành Hòa thượng. Tóm tắt quá trình tu hành của Hòa thượng Thích Phước Tiến. Năm 1988, Hòa thượng Thích Phước Tiến chính thức xuất gia tu học ở Tổ đình Phước Hậu. Lúc đó được thầy trụ trì là Hòa thượng Thích Hoàn Phú hướng dẫn và chỉ dạy thầy trực tiếp. Với tố chất và khả năng học tập tốt của bản thân, thầy đã thực hiện và hoàn thành xuất sắc chương trình giảng sư cao cấp vào năm 2004. 2 năm sau, vào năm 2006, Hòa thượng Thích Phước Tiến đã được cử đi tu học tại Ấn Độ. Thầy đã bảo vệ thành công luận văn với bằng thạc sĩ xuất sắc và hoàn thành chương trình cao học vào năm 2008. Kế đến, vào cuối năm 2016, Hòa thượng Thích Phước Tiến còn tiếp tục chương trình học tập cao hơn. Thầy bảo vệ luận án thành công và chính thức nhận bằng tiến sĩ Phật học. 3 năm sau, vào tháng 12 năm 2019, Hòa thượng Thích Phước Tiến chính thức được Giáo hội Phật giáo Việt Nam tấn phong lên hàng giáo phẩm thượng tọa. Đây là một vinh dự vô cùng tuyệt vời dành cho những vị hòa thượng có học vấn uyên thâm và thành tích đặc biệt xuất sắc. Hiện tại, Hòa thượng Thích Phước Tiến đang đảm nhận chức danh Phó Tổng Thư ký Viện Nghiên cứu Phật học, Ủy viên Ban Hoằng pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Phó Ban Hoằng pháp Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra, Hòa thượng Thích Phước Tiến còn đang là trụ trì của Tu viện Tường Vân, có địa chỉ tọa lạc tại số 128, đường Nguyễn Hữu Trí, khu phố 5, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời thầy còn là trụ trì của chùa Nhị Mỹ, có địa chỉ tọa lạc tại xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Hòa thượng Thích Phước Tiến cũng đang giữ cương vị là chủ tịch quỹ từ thiện của Tu viện Tường Vân, được chính thầy sáng lập nên vào năm 2016. Quỹ từ thiện này do Hòa thượng sáng lập chính là một cầu nối để giúp cho các nhà hảo tâm, các chư tăng ni và Phật tử gần xa có thể đóng góp công đức để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn đặc biệt trong xã hội. Hòa thượng Thích Phước Tiến hiện đang ở chùa nào? Hiện nay, Hòa thượng Thích Phước Tiến đang cư ngụ và tu hành tại Tu viện Tường Vân, có địa chỉ tọa lạc tại số 128, đường Nguyễn Hữu Trí, khu phố 5, thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Tu viện này đã được thầy Phước Tiến cùng các Phật tử và nhân dân đóng góp trùng tu tôn tạo lại và chính thức được khánh thành vào năm 2010. Từ đó cho đến nay, Tu viện Tường Vân đã trở thành một trong những tu viện lớn nhất của cả nước, được đông đảo chư tăng ni và Phật tử biết tới, tìm về mỗi năm để học tập, tu hành. Đặc biệt, tại Tu viện Tường Vân, Hòa thượng Thích Phước Tiến thường hay tổ chức rất nhiều khóa tu với đa dạng chủ đề, rất phù hợp với nhiều lứa tuổi như trẻ em, học sinh cho tới những người trưởng thành như sinh viên, công nhân, công chức và những người lao động. Trong tu viện đều có đầy đủ các lớp học giáo lý nhà Phật chuyên sâu dành cho chúng tăng ni và Phật tử. Hầu như những khóa tu trong năm tổ chức tại Tu viện Tường Vân đều được đông đảo chư tăng ni và Phật tử ở khắp mọi miền đất nước quan tâm và đăng ký tham gia. Đây chính là thành quả to lớn được tạo nên nhờ bàn tay của Hòa thượng Thích Phước Tiến. Thầy đã tạo ra sức hút to lớn bởi sự ân cần, từ bi cùng với tri thức uyên thâm trong Phật Pháp của mình, thông qua những bài giảng mang đầy ý nghĩa và giá trị nhân sinh. Hòa thượng Thích Phước Tiến cùng quỹ từ thiện Tu viện Tường Vân. Ngoài việc tổ chức các khóa tu dành cho chúng tăng ni và Phật tử, thì tại Tu viện Tường Vân còn luôn có những hoạt động công việc tích cực thường niên. Trong đó, đáng chú ý nhất là phải kể tới công tác thiện nguyện. Chúng đóng vai trò là cầu nối giữa các nhà hảo tâm, kết nối với những hoàn cảnh khó khăn trong xã hội. Những hoạt động này vì thế mà thu hút đông đảo các nhà hảo tâm cùng tham gia đóng góp.
Gần đây nhất là vào ngày 6 tháng 12 năm 2022, Quỹ từ thiện tu viện Tường Vân đã đến xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, để bàn giao trao tặng cho bà con xã Long Điền cây cầu Tường Vân thứ 26 với tổng chi phí xây dựng là 245 triệu đồng. Cùng ngày, Quỹ từ thiện tu viện Tường Vân cũng trao tặng 2 ngôi nhà tình thương cho 2 gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở huyện Đông Hải và thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, với tổng chi phí xây dựng cho mỗi ngôi nhà tình thương là 50 triệu đồng. Những bài giảng hay nhất của Hòa Thượng Thích Phước Tiến. Bên cạnh là một giảng viên, tiến sĩ Phật học Thích Phước Tiến từng đảm nhận nhiều chức vụ quan trọng trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hoạt động giảng pháp là một trong những công việc được Hòa Thượng Thích Phước Tiến vô cùng yêu thích, duy trì và dành rất nhiều thời gian, tâm huyết mỗi khi thực hiện. Thầy đã đến thuyết giảng Phật Pháp tại nhiều ngôi chùa lớn nhỏ trong nước và cả ở nước ngoài. Theo như số liệu thống kê hiện nay cho thấy, số lượng bài giảng của Hòa Thượng Thích Phước Tiến đã được thực hiện và lưu trữ trên các phương tiện thông tin đại chúng đã lên tới hơn 1.000 bài giảng, với đa dạng các chủ đề về các kiến thức Phật học, ứng dụng của Phật Pháp trong đời sống, gia đình, xã hội, quy luật nhân quả, báo ứng. Các bài giảng của Hòa Thượng Thích Phước Tiến thường được rất nhiều chư tăng ni và Phật tử vô cùng yêu mến, bởi phong cách thuyết pháp rất mộc mạc, giản dị nhưng lại rất gần gũi, dễ hiểu. Cho dù thầy có nói về bất cứ khía cạnh nào đi chăng nữa, thì thầy đều có một phong cách nói chuyện rất vui nhộn, hóm hỉnh, giúp người nghe cảm thấy dễ chịu và không thấy đau đầu vì những kiến thức vô biên từ đạo Phật. Sau đây là một số bài giảng hay nhất của Hòa Thượng Thích Phước Tiến, độc giả có thể tìm kiếm tại kênh YouTube của thầy hoặc thông qua một số mạng xã hội khác. Những bài giảng đó bao gồm như sau: Thải độc thân tâm, Phật ở trong tâm, nhận ra cái tôi là hé lộ chân tâm, ơn đời khó trả khó về Tây Phương, làm sao tâm được tĩnh lặng, bí mật nỗi sợ hãi, cái gì là của ta, bớt nói lời sát thương, vòng xoáy đời người, tránh xa hay xa lánh. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.